cụ bà được trở về từ địa ngục. Dũng là một chàng trai sống cùng bà nội trong căn nhà nhỏ tại An Giang. Bà nội Dũng đã già yếu nhưng rất yêu thương cháu. Tuy nhiên, một ngày nọ bà đột ngột qua đời vì tuổi già. Cả nhà Dũng chìm trong tang thương. 3 tuần sau tang lễ, Dũng bắt đầu nghe thấy những âm thanh kỳ lạ vào ban đêm. Tiếng bước chân chậm rãi, tiếng gõ cửa khe khẽ và cả tiếng thở dài mơ hồ từ ngoài sân. Ban đầu, Dũng cho rằng mình mệt mỏi nên sinh hoang tưởng, nhưng mọi thứ càng ngày càng rõ ràng hơn. Một đêm, Dũng tỉnh giấc lúc nửa đêm vì tiếng bước chân quen thuộc từ phía bếp. Anh rón rén bước xuống, tay cầm theo cây đèn pin. Cánh cửa bếp mở hờ, ánh trăng xuyên qua khe cửa chiếu vào một bóng dáng gầy gò đang đứng lặng lẽ. Bà nội. Dũng thốt lên, lạnh sống lưng. Đúng là bà nội, với bộ quần áo liệm ngày an táng, đôi mắt sâu hắm nhưng ánh lên nét hiền từ quen thuộc. Dũng, bà không còn nhiều thời gian, bà nội nói, giọng như vọng từ cõi xa xăm. Bà bị người ta ép xuống địa ngục oan uổng, có kẻ đã tráo đổi hồn bà, hòng che đậy tội ác của mình. Dũng hoảng hốt, nhưng ánh mắt bà nội làm anh trấn tĩnh. Bà kể rằng mình bị linh hồn khác thế chỗ khiến các phán quan hiểu lầm. Bà chỉ có 3 ngày để tìm cách minh oan, nếu không sẽ mãi mãi bị giam cầm. Bằng cách nào đó, Dũng quyết định đến ngôi miếu bỏ hoang cuối làng, nơi bà từng dặn tuyệt đối không được lại gần. Tại đây, anh phát hiện một chiếc hũ tro kỳ lạ được chôn dưới gốc cây đa cổ thụ. Khi mở nắp hũ, một luồng khí đen bùng lên, kèm tiếng thét kinh hoàng. Linh hồn thực sự của bà nội thoát ra, ánh sáng dịu dàng lan tỏa khắp nơi. Trước khi biến mất, bà đặt tay lên đầu Dũng, dặn dò. Sống tử tế, Dũng à, luôn lắng nghe lòng mình. Từ đó ngôi làng trở lại yên bình. Nhưng Dũng chẳng bao giờ quên được ánh mắt đầy yêu thương và đau đáu của bà trong đêm định mệnh ấy. Sau sự kiện kỳ lạ tại miếu hoang, Dũng nghĩ mọi thứ đã kết thúc. Nhưng chỉ vài tuần sau, những hiện tượng tâm linh bắt đầu xuất hiện trở lại. Mỗi đêm, Dũng lại mơ thấy một cánh cửa gỗ cũ kỹ bị đóng kín bởi những sợi dây đỏ. Từ phía sau cánh cửa có tiếng gọi mơ hồ. Dũng ơi, cứu họ. Giấc mơ cứ lặp đi lặp lại, khiến Dũng ngày càng bất an. Một buổi tối, trong lúc dọn dẹp góc nhà kho, Dũng tìm thấy một chiếc hộp gỗ nhỏ của bà nội bị bụi phủ kín. Khi mở ra, anh phát hiện bên trong có một mảnh giấy ghi bằng chữ nho đã phai màu, kèm theo một mảnh bùa màu vàng với ký hiệu kỳ lạ. Trên mảnh giấy chỉ ghi một câu ngắn ngủi: hãy giải thoát những linh hồn oan khuất. Từ lúc đó, mọi thứ trong nhà trở nên khác lạ. Những bức tường cũ bỗng có những vết xước giống như dấu tay. Đôi lúc Dũng nghe tiếng thì thầm quanh quẩn trong gió, như thể ai đó đang cố nói điều gì nhưng không thể. Đỉnh điểm là một đêm, anh thấy mình không thể cử động, toàn thân như bị ai đó đè nặng. Trước mặt anh, một bóng đen lờ mờ xuất hiện, giọng khàn đặc vang lên: đừng xen vào, chuyện này không liên quan đến ngươi. Dũng không biết làm gì ngoài việc ôm chặt mảnh bùa tìm được. Kỳ lạ thay, bóng đen lập tức tan biến và cơ thể anh cũng được giải thoát. Sáng hôm sau, Dũng quyết định mang mảnh bùa cùng mảnh giấy đến gặp ông Cả Thức, một người chuyên giải quyết các hiện tượng tâm linh trong làng. Ông Cả Thức xem xét kỹ lưỡng rồi nói: mảnh bùa này từng là của bà nội cháu. Bà đã giúp giữ yên bình cho ngôi làng này suốt nhiều năm. Nhưng khi bà mất, những linh hồn oan khuất bị kẻ xấu trói buộc đã trỗi dậy. Dũng nhận ra nhiệm vụ của mình, anh phải tiếp tục sứ mệnh dang dở của bà nội. Dẫn theo ông Cả Thức, Dũng quay lại ngôi miếu hoang. Lần này bên dưới gốc cây đa, họ đào được một chiếc quan tài nhỏ, chứa đầy bùa chú tà ác. Khi chiếc quan tài được đốt đi, những tiếng hét ai oán vang lên rồi tan biến trong không trung. Kể từ đó, những hiện tượng kỳ lạ trong làng chấm dứt. Nhưng mỗi đêm, Dũng vẫn cảm nhận được hơi ấm của bà nội, như một lời nhắn rằng bà luôn dõi theo anh. Tưởng rằng mọi chuyện đã chấm dứt sau khi đốt chiếc quan tài tà ác, nhưng Dũng vẫn không thể yên tâm. Vài tuần sau, những giấc mơ kỳ lạ lại xuất hiện. Lần này, anh thấy mình đứng giữa một cánh đồng sương mù dày đặc. Phía trước là một ngọn đèn dầu lập lòe. Trong ánh sáng yếu ớt, bóng dáng của bà nội lại hiện lên, nhưng gương mặt bà lạnh lùng hơn trước. Dũng, còn một linh hồn nữa, vẫn chưa được giải thoát. Hãy giúp bà. Dũng tỉnh giấc, mồ hôi lạnh ướt đẫm. Anh cảm thấy một luồng khí lạnh đang bao trùm căn nhà. Đồng hồ chỉ đúng 3 giờ sáng, giờ linh. Đột nhiên, chiếc gương trong phòng anh xuất hiện một vệt mờ như hình bàn tay in lên, mặc dù căn phòng không hề có hơi nước. Sáng hôm sau, Dũng quyết định kể lại giấc mơ cho ông Cả Thức. Ông trầm ngâm hồi lâu, rồi bảo Dũng cùng ông đến thăm ngôi mộ của bà nội.
Khi họ đến, Dũng cảm nhận được sự khác lạ. Không khí quanh mộ bà âm u, và trên mộ cỏ không mọc nổi dù mưa đã kéo dài nhiều ngày. Ông cả thức chỉ vào một góc phía sau ngôi mộ. Dưới này có thứ gì đó, không sạch. Họ bắt đầu đào. Sau một hồi lâu, một chiếc hộp nhỏ được tìm thấy. Mở nắp hộp ra, bên trong là một bức ảnh cũ đã úa màu. Trên đó là hình bà nội khi còn trẻ. Nhưng bên cạnh là một người đàn ông lạ mặt. Ông cả thức khẽ nhíu mày. Đây là kẻ đã hại bà nội cháu. Ông giải thích rằng người đàn ông trong ảnh từng là một thầy pháp tà đạo, và hắn đã chết, nhưng linh hồn vẫn ám hại bà nội vì thù oán trong quá khứ. Nếu muốn giải thoát linh hồn bà nội hoàn toàn, cháu phải đối mặt với hắn, ông cả thức nói. Tối hôm đó, Dũng quay lại ngôi miếu hoang, nơi hắn từng gieo tà ác. Đứng trước bàn thờ đổ nát, anh đặt bức ảnh và mảnh bùa của bà nội lên, rồi đọc to những lời cầu nguyện mà ông cả thức dạy. Một cơn gió mạnh quét qua và Dũng nhìn thấy bóng dáng người đàn ông lạ hiện lên, mắt đỏ ngầu, cười gằn. Ngươi nghĩ dễ thoát khỏi ta sao? Trong khoảnh khắc, Dũng cảm nhận được bàn tay bà nội đặt lên vai anh. Một luồng sáng chói lòa xuất hiện, bóng dáng tà ác kia hét lên rồi tan biến. Lần đầu tiên, Dũng cảm thấy một sự thanh thản tràn ngập trong không gian. Từ đó, Dũng không còn gặp hiện tượng lạ nào nữa, nhưng mỗi khi đứng trước bàn thờ bà nội, anh vẫn thấy ngọn nến trên đó lung lay như lời nhắn nhủ. Cảm ơn cháu. Dũng nghĩ rằng mọi chuyện đã thực sự kết thúc sau khi linh hồn bà nội được giải thoát, nhưng điều đó chỉ là khởi đầu cho một bí mật lớn hơn. Một đêm nọ, khi đang học khuya, Dũng nghe thấy tiếng thì thầm phát ra từ góc phòng. Dường như có ai đó đang gọi tên anh. Tiếng thì thầm mỗi lúc một rõ hơn. Dũng ơi, tìm ngôi nhà cũ. Dũng đứng dậy nhìn quanh, nhưng không thấy ai. Đột nhiên chiếc đèn bàn vụt tắt và trong bóng tối anh nhìn thấy một hình bóng mờ nhạt trên tường. Đó là một người phụ nữ lạ mặt, mặc áo dài trắng, mái tóc xõa che nửa gương mặt. Dũng lạnh sống lưng nhưng cố gắng giữ bình tĩnh. Bóng người ấy chỉ tay về phía cửa rồi biến mất. Ngày hôm sau, Dũng kể lại chuyện này cho ông cả thức. Nghe xong, ông im lặng hồi lâu rồi hỏi, cháu có biết về căn nhà cũ của gia đình mình không? Dũng ngạc nhiên. Hóa ra trước đây gia đình anh từng sống trong một căn nhà cổ ở làng bên, nhưng đã bị bỏ hoang từ lâu do một biến cố kỳ lạ. Ông cả thức khuyên Dũng nên đến đó để tìm hiểu. Khi đến căn nhà cũ, Dũng cảm nhận rõ sự lạnh lẽo và u ám bao trùm. Những bức tường mục nát, cửa sổ vỡ nát và mạng nhện giăng khắp nơi. Tuy nhiên, ở giữa căn phòng chính, có một chiếc giường gỗ bị khóa kín. Bên cạnh chiếc giường là một bức chân dung của bà nội lúc trẻ. Nhưng khuôn mặt trong bức tranh lại nhòi mờ một cách kỳ lạ. Dũng dùng chìa khóa cũ tìm được trong góc phòng để mở chiếc giường. Bên trong là một cuốn sổ cũ kỹ, ghi lại những dòng chữ ngoằn ngoèo khó đọc. Dũng mang cuốn sổ về và nhờ ông cả thức giải nghĩa. Hóa ra, cuốn sổ ghi lại lời nguyền của một người phụ nữ từng làm hầu gái trong nhà bà nội. Vì bị đối xử bất công, người phụ nữ đó đã tự vẫn ngay trong căn nhà này, để lại oán khí không tàn. Linh hồn bà nội không thể siêu thoát hoàn toàn vì vẫn bị lời nguyền này níu giữ. Theo chỉ dẫn trong cuốn sổ, Dũng cùng ông cả thức làm lễ giải trừ lời nguyền ngay tại căn nhà cũ. Trong lúc buổi lễ diễn ra, những tiếng khóc than ai oán vang vọng khắp nơi và một cơn gió lạnh quét qua làm tắt hết nến. Dũng cảm nhận được một luồng khí lạnh luồn qua người mình, nhưng anh vẫn kiên định đọc hết lời cầu nguyện. Khi ngọn nến bỗng cháy sáng trở lại, mọi thứ trở nên yên ắng lạ thường. Dũng nhìn lên và thấy bóng dáng bà nội, mỉm cười. Bóng đen ấy không di chuyển, nhưng một luồng khí lạnh toát ra khiến Dũng rùng mình. Sáng hôm sau, Dũng kể lại chuyện này với ông cả thức. Ông trầm ngâm rồi nói, có lẽ còn điều gì đó chưa được hóa giải hoàn toàn. 49 ngày là mốc quan trọng để các linh hồn ổn định nơi chốn. Nếu bà nội cháu báo hiệu, có thể là lời nhắn cuối cùng. Nghe theo lời ông, Dũng đốt một nén nhang trước bàn thờ bà nội và cầu nguyện. Đột nhiên, anh nghe thấy tiếng bước chân nhẹ nhàng vang lên từ phía sau. Khi quay lại, Dũng thấy bà nội, nhưng gương mặt bà không còn hiền từ như trước, mà đầy lo lắng. Dũng ơi, có một thứ cuối cùng cháu cần làm. Ở phía sau gốc cây mít trước sân, có thứ đã bị chôn giấu nhiều năm. Nếu không tìm ra, gia đình ta sẽ mãi không yên. Làm theo lời bà, Dũng lập tức đào phía dưới gốc cây mít. Sau vài giờ, anh phát hiện một chiếc hộp sắt cũ kỹ. Bên trong là một xấp giấy vàng úa và một chiếc vòng cổ bằng bạc. Xấp giấy là di chúc của cụ cố, trong đó phân chia tài sản cho gia đình
nhưng tài sản này đã bị thất lạc do tranh chấp trong quá khứ. Chiếc vòng cổ thuộc về một người họ hàng xa từng gây xích mích với bà nội. Dũng đem chiếc vòng và di chúc đến trả lại cho hậu duệ của người họ hàng ấy. Sau khi mọi việc được giải quyết, Dũng cảm nhận không khí trong nhà nhẹ nhõm hơn hẳn. Đêm đó, anh mơ thấy bà nội với nụ cười hiền từ và ánh mắt dịu dàng. Cảm ơn cháu, Dũng, giờ thì mọi thứ đã ổn, sống tốt như bà luôn dõi theo cháu. Từ đó, những hiện tượng kỳ lạ hoàn toàn biến mất, để lại cho Dũng một bài học sâu sắc về tình thân và sự hóa giải.